điệu nhạc sập sinh không khí tân hôn linh đình. Ai mà chưa có em này thì gặp em nghe nhá, em có thủ màu cho anh chọn luôn, hợp phong thủy, siêu đẹp, siêu tối, ngủ siêu ngon. Oye, de pura casualidad, así por curiosidad, ¿no te gustó? Tôi xăm mình không dối gian ai, bạn thiệt sai khi đánh giá bên ngoài. Vẫn học hành nhiều khi trộm cướp, gái xăm mình chắc gì hư đâu. Không ăn chữ ai, gọi em tìm được ai giống ăn thứ hai em. Đừng có tin đàn bà. Đàn bà càng đẹp thì càng gạt người ta. Nhớ không? Con tim anh nghe lâng lâng lên tinh thần đông nhà ngông nhắn. Nghe anh đi không phân dân. Một lần ta cần xin đến bên gần hơn anh chờ công ca với hai bên. Và công chúa là chỉ có em thôi. Đi ra ngoài đường là không bao giờ bận quần xà lít hết. Em chẳng hiểu là lý do tại sao mà lại như vậy. Chỉ có đi đá banh thôi, hoặc là đi đám cưới đám tiệc thôi. Còn ngoài ra là bất kể thì bước ra ngoài đường là không. Ê, vợ, quay xem nào. Đẹp. Sao này mặt cứ xì xì ra đấy? Thế quả bên thai đâu? Mặt bên thai á? Xem đây ra. Y no te voy a negar. Estamos claro. Em bước đi, đi bước đi, đi bước đi, đi em bước đi trong tranh. Getting myself something I don't want. Trong tất cả những cái thằng tán em ấy thì anh là thằng đẹp trai nhất và hoàng tử là chỉ của anh thôi. Đây không muốn là sự cảnh khi đã vẫn còn sai, yêu đương khó bắn chạy về khó với tay. Một người luôn yêu em nhớ chắc chắn sẽ không bỏ đi khiến em phải buồn. Đây là cô gái thánh chửi sớm mình nha mọi người. Mẹ chửi một cái là đầu sớm cuối sớm đều nghe luôn á. Bởi vì mỗi lần mẹ tôi chửi tôi thì đều tôi lấy cái quần đội lên đầu á, đào lỗ chui xuống á chứ sống không nổi, nhục nhã quá mà. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
sợ ế đi nè. Baby girl, hạ măng thấp thôi, thấp thôi. Uống đi em, đừng có nhếch môi, chỉ nhếch môi. Nghĩ dầu ai đưa dầu bên bờ sông, con còn thương em đâu sao mà trông ngốc nghếch. Gọi anh là ly rượu, em chỉ muốn nhấp môi nhưng anh nồng nàn quá, em sợ say mất thôi. I was lightning before the thunder. Ôi ôi anh kia ngon đét à. Porsche Cabano. Chung thủy là điều tự giác, có thì còn, không có thì mất.
anh thấp thôi. Uống đi anh đừng có nhấp môi. Mẹ anh gọi à bảo con bận lắm. Anh mà làm em cáu thì phạt anh gấp đôi. So come down, we have to reach out. 'Vô tình cho ta ít thương nhớ, ta óc chó tưởng đó là tình yêu. What you waiting for? Anh chả yêu em. Rồi đi thôi. Đồng chí Tân Linh lên cân. Dịu dàng là ngày em đến, giọng nàng là bài hát đêm, nhẹ nhàng người cất lên, dịu lòng từng đêm mong ngóng. Cuộc đời gì kể cho anh biết bao buồn Và combo này đã được em na test thử, không hề bị đau bụng nhá. Mới đã thử đi, ngon kìa.